đom đóm, sứa và các sinh vật sống ở biển sâu đều sở hữu một năng lực đặc biệt, khả năng phát sáng. Và có lẽ phần đông mọi người nghĩ rằng khả năng này là món quà đặc biệt mà tạo hóa chỉ ưu ái dành cho những sinh vật nói trên. Tuy nhiên, Masaki Kobayashi, một nhà nghiên cứu người Nhật Bản, đã thực hiện một thí nghiệm thú vị để kiểm chứng điều đó vào năm 2009 và kết luận rằng cơ thể người cũng phát sáng. Trong thí nghiệm của mình, ông đã sử dụng các camera cực nhạy để ghi lại hình ảnh của 5 tình nguyện viên nam trong một căn phòng tối với tần suất 3 tiếng một lần, từ 10 giờ sáng đến 10 giờ tối trong 3 ngày liên tục. Và đây là kết quả. Những vùng màu vàng và đỏ là nơi các camera ghi nhận có sự xuất hiện của các hạt photon, hay nói cách khác là có ánh sáng phát ra. Chúng ta thấy ánh sáng phát ra này thường tập trung ở vùng mặt và thay đổi tùy vào thời điểm trong ngày. Cường độ mạnh nhất là vào 4 giờ chiều và thấp nhất là vào 10 giờ sáng. Thế nhưng nhìn chung, ánh sáng phát ra ấy rất thấp, dưới mức mà mắt thường có thể cảm nhận được. Vậy câu hỏi tiếp theo là điều gì làm chúng ta phát sáng? Và việc cơ thể phát sáng cho chúng ta biết điều gì? Dựa trên các quan sát từ thí nghiệm trên, các nhà nghiên cứu cho rằng việc phát sáng này là sản phẩm phụ sinh ra từ các phản ứng hóa sinh liên quan đến gốc tự do trong cơ thể. Ngoài ra, cường độ sáng thay đổi tùy vào thời điểm trong ngày được cho là có mối liên kết với đồng hồ sinh học và sự trao đổi chất bên trong cơ thể chúng ta. Do đó, việc quan sát ánh sáng phát ra từ cơ thể sẽ giúp ích cho việc đánh giá tình trạng sức khỏe của mỗi người. Tuy nhiên, do nghiên cứu trên chỉ thử nghiệm trên 5 tình nguyện viên nam, nên chưa thể kết luận rằng cơ chế phát sáng đặc biệt này có ở mọi người, mọi sắc tộc và mọi giới tính. Nhưng chí ít thì chúng ta biết trên thế giới có 5 người có thể phát sáng. Cơ thể người trưởng thành đều được định hình bởi một bộ khung xương tạo nên từ 206 loại xương khác nhau. Bên cạnh chức năng định hình cấu trúc cơ thể, các xương này còn cho phép chúng ta di chuyển theo nhiều cách khác nhau và bảo vệ mọi cơ quan nội tạng bên trong. Tuy nhiên, ít ai biết rằng số lượng xương của người trưởng thành ít hơn nhiều so với em bé. Cụ thể, trong quá trình lớn lên và trưởng thành, số lượng xương của chúng ta đã giảm từ con số xấp xỉ 300 xuống còn 206. Hầu hết xương của em bé ban đầu đều là sụn. Điều này lý giải vì sao cơ thể em bé rất mềm. Đây là đặc tính cần thiết để em bé có thể xoay trở trong bụng mẹ và cũng dễ dàng được sinh ra. Trong quá trình lớn lên, sự sụt giảm về số lượng xương sẽ diễn ra thông qua một quá trình mang tên là cốt hóa sụn. Đây là quá trình các sụn dần phát triển dài ra và hợp lại với nhau, tạo thành 206 xương ở cơ thể người trưởng thành. Quá trình này diễn ra liên tục từ lúc chúng ta khoảng 8 tuần tuổi đến khi chúng ta vượt ngưỡng 20 tuổi. Một ví dụ cho quá trình này nằm ở xương hộp sọ. Xương hộp sọ của em bé bao gồm 5 thành phần chính, 2 xương trán, 2 xương đỉnh đầu và 1 xương chẩm. Giữa các thành phần này là 2 thóp trước kết nối 2 xương trán và 2 xương đỉnh đầu, và thóp sau kết nối 2 xương đỉnh đầu và xương chẩm. Trong quá trình lớn lên, 2 thóp này sẽ dần đóng lại, kết nối 5 thành phần trên thành một hộp sọ thống nhất. Vì vậy, về bản chất, trẻ sơ sinh vẫn có đủ xương giống người trưởng thành, chỉ là các xương này đang bị phân tách thành nhiều mảnh nhỏ hơn và sẽ kết nối lại khi chúng ta lớn lên. Khi quan sát mọi người xung quanh, chúng ta dễ dàng cảm nhận sự khác biệt giữa mỗi người là rất lớn, từ dáng hình, gương mặt cho đến năng lực thiên bẩm và khả năng mắc bệnh. Có thể nói, mỗi người chúng ta là một bản thể độc nhất và khác nhau trong hầu hết mọi khía cạnh. Ít nhất đó là những gì mà mắt chúng ta quan sát được. Tuy nhiên, kết quả giải trình tự gen lại cho thấy rằng chúng ta giống nhau đến 99,9% và sự độc nhất của mỗi người chỉ chiếm khoảng 0,1% bộ gen. Thoạt nghe qua, tỷ lệ này quá khiêm tốn so với sự khác biệt rõ rệt mà chúng ta cảm nhận được ở mọi người xung quanh. Và đó là cái bẫy kỳ diệu của tỷ lệ phần trăm. Bộ gen người được tạo thành từ hơn 3 tỷ cặp bazơ, phân bổ trên 23 nhiễm sắc thể. Do đó, con số 0,1% nêu trên tương ứng với hơn 3 triệu cặp bazơ. Chính 3 triệu cặp bazơ đó sẽ quyết định những yếu tố khiến bạn khác biệt so với mờ quy tôi và những người khác. Ví dụ, thay vì tóc đen thì bạn có tóc vàng, thay vì mắt màu xanh da trời thì bạn có mắt màu nâu. Có khả năng bạn bị dị ứng với tôm nhưng tôi thì không, hay bạn chạy bền tốt hơn tôi. Điều thú vị là 0,1% khác biệt này có thể tồn tại ở bất kỳ cặp bazơ nào trong bộ gen của chúng ta, chứ không nhất thiết chỉ xoay quanh những ví dụ nêu trên. Để dễ hình dung, hãy tưởng tượng bộ gen chúng ta là một chiếc xe hơi. 3 tỷ cặp bazơ trong bộ gen sẽ tương ứng với mọi thuộc tính của chiếc xe đó. Trong đó, có những thuộc tính tạo nên sự khác biệt như màu sắc bên ngoài, xanh hay đỏ, cho đến loại xe sedan hay SUV, thiết kế 2 cửa hay 4 cửa.
Chúng chính là đại diện cho 0,1% khác biệt của bộ gen chúng ta. 99,9% còn lại nằm ở những thứ như động cơ xăng, bình xăng v.v. Những yếu tố tưởng chừng phải có để chiếc xe có thể hoạt động bình thường. Tuy nhiên, xe điện thì lại không có những yếu tố trên. Thay vì có động cơ xăng và bình xăng, chúng lại sử dụng pin và cổng sạc. Điều đó cũng giống như bộ gen của chúng ta. Cho đến nay, các nhà khoa học tin rằng có những cặp bazơ trong ADN người vốn dĩ không thể khác biệt vì chúng quyết định các chức năng cơ bản như việc con người chỉ có thể thở trên cạn. Tuy nhiên, khi càng nhiều người giải mã trình tự gen của mình, chúng ta sẽ càng khám phá ra nhiều cặp bazơ mang đến sự khác biệt. Biết đâu trong tương lai, chúng ta sẽ khám phá ra có những người có thể thở bình thường dưới nước thì sao? Đôi mắt của chúng ta là một kỳ quan sinh học với nhiều khả năng phi thường. Không chỉ có thể cảm nhận được hơn 1 triệu sắc thái màu sắc khác nhau, giúp chúng ta tái hiện rõ nét thực tại xung quanh. Đôi mắt còn sở hữu một loại cơ đặc biệt gọi là cơ vòng mắt hay orbicularis oculi. Để thực hiện chức năng bảo vệ giác mạc của mình, cơ vòng mắt đã phát triển để trở thành loại cơ nhanh nhất, vượt mặt hơn 650 loại cơ khác trong cơ thể người và cho phép chúng ta có thể chớp mắt chỉ trong 0,1 giây. Tốc độ này là cần thiết để chúng ta kịp phản ứng với các yếu tố môi trường bên ngoài tác động lên giác mạc. Không dừng lại ở đó, nếu không có cơ vòng mắt, đôi mắt của chúng ta sẽ không thể hoạt động bình thường và khỏe mạnh được. Khi không thể khép mắt lại, giác mạc sẽ bị khô và dẫn đến tình trạng mù loà. Cơ thể người có thể làm được nhiều điều phức tạp và phi thường như chớp mắt chỉ trong 0,1 giây. Tuy nhiên, có một việc được xem như nhiệm vụ bất khả thi với chúng ta, đó là vừa thở vừa nuốt. Cơ thể chúng ta tiếp nhận thức ăn và không khí thông qua duy nhất một con đường chung, đó là cổ họng. Bên dưới cổ họng có 2 lối đi quan trọng, đảm bảo cho sự sống còn của chúng ta. Một bên là khí quản giúp dẫn không khí ra vào phổi. Một bên là thực quản, nơi thức ăn sẽ lần lượt đi qua các cơ quan tiêu hóa. Để ngăn thức ăn xâm nhập vào phổi và dẫn đến nhiều biến chứng nguy hiểm, một lớp sụn nhỏ trong cổ họng gọi là nắp thanh quản sẽ linh hoạt đóng mở để che khí quản mỗi khi bạn nuốt thức ăn hoặc uống đồ uống. Tuy nhiên, không phải lúc nào nắp thanh quản cũng thực hiện chính xác chức năng trên. Hậu quả là đôi khi bạn sẽ bị sặc khi đang cố nuốt một thứ gì đó. Đấy là cơ chế giúp cơ thể đối phó với dị vật như thức ăn, nước uống xâm nhập vào khí quản. Một điều thú vị là việc chúng ta không thể thở và nuốt cùng một lúc là đặc tính riêng chỉ tìm thấy ở người trưởng thành. Từ thời điểm 3 tháng tuổi trở lên, trẻ em sẽ bắt đầu phát triển khả năng nói. Đây cũng là thời điểm trẻ có nguy cơ bị nghiện và mất đi khả năng vừa nuốt vừa thở. Có thể nói việc bị sặc, không thể thở khi nuốt là cái giá phải trả cho việc sở hữu khả năng giao tiếp và phát ra âm thanh của con người. Tuy nhiên, với vô vàn thành tựu mà nhân loại đã đạt được thông qua giao tiếp như âm nhạc và ngôn ngữ, cái giá trên xem ra vẫn còn rất hời. Nếu thấy hay, hãy ấn like video và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung mới nhất ra trong tương lai. Cảm ơn sự ủng hộ của mọi người.